Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với Len Mẹ Ốc. Ở series video này mình sẽ tổng hợp lại tất cả những cái video từ những cái bước cơ bản nhất, từ bước chọn len, chọn kim móc, những cái mũi móc cơ bản cho đến mũi móc nâng cao và đến những cái cách móc thú, móc ra một sản phẩm theo ý muốn của các bạn. Thì đầu tiên ở video ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn một số những cái dòng len sử dụng phổ biến nhất, và những cái dòng len này sẽ phù hợp với những bạn mới bắt đầu và những bạn có cái mức kinh tế gọi là không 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 phải là gọi là những cái bạn có cái mức kinh tế ở tầm trung. Các bạn có nhưng mà các bạn lại muốn theo đuổi cái đam mê của mình, thì cũng như bản thân mình, mình thường hay sử dụng những cái dòng len móc này bởi vì là mình thấy nó khá phù hợp với túi tiền của bản thân mình, và sản phẩm làm ra từ những cái dòng sợi này cũng đẹp bắt mắt. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn đến các bạn những cái dòng len mà mình hiện tại mình đang sử dụng. Đầu tiên là dòng Cotton Việt Nam. Dòng sợi này kích thước của nó có 1mm thôi, và mình thấy đối với những cái dòng thú móc thú nhỏ ấy, rất là phù hợp. Ở đây thì hiện tại mình đang không móc con thú nào bằng dòng len này cả. Mình hết mất thú mà mình sử dụng cái loại sợi này rồi. Thì cái loại sợi này ấy, được sử dụng rất là rộng rãi trong đan móc, bởi vì là nó đa dạng về màu sắc và bắt mắt, khi lên sản phẩm rất là đẹp. Và sợi thì có độ cứng cáp và độ bền cao, nhưng mà cái dòng len này thì thường thường sẽ được sử dụng trong những cái móc thú, móc đồ chơi, nhưng mà đối với móc váy áo thì thường sẽ không sử dụng dòng sợi này, bởi vì là chất len của sợi này khi mà móc lên nó khá cứng, và nó không tạo được cái độ mềm mại cho váy. Dòng thứ hai là dòng len New Cotton. New Cotton mình đang sử dụng là mắt đen. Dòng này thì mình thấy rất là mềm mại, có độ xốp nhẹ và không bị xù, phù hợp với những làn da của các em bé. Vì thế mà cái dòng này được sử dụng rất nhiều trong việc móc quần áo, mũ, váy. Giá cả của dòng này bình dân thôi. Như mình đây mình đặt hàng, mình không đến được tận nơi, mình thường thường hay đặt Shopee thì giá dao động còn khoảng độ 9 đến 15.000. Ở khu mình tiệm bán len rất là ít, và mình chỉ tìm được một nơi bán thôi. Thì ở bên ngoài, hiện tại bây giờ mình mua bên ngoài thì cái cuộn này là đang rơi vào 15.000, nhưng mà khi mà đặt ở trên Shopee ấy thì chỉ rơi vào khoảng độ 8 đến 10.000 một cuộn. Dòng tiếp theo là dòng New Bò. New Bò này giá cả nó cũng ngang với New Cotton. Sợi cũng rất là mềm và mỏng nhẹ. Nó sẽ rất là phù hợp với những cái bạn mà bắt đầu đan móc, mới tập đan móc ấy. Nhưng mà cái này có một cái nhược điểm là cái sợi của nó hay bị tơi ra, cho nên là nếu mà bạn nào mà có sử dụng cho các con ấy thì các bạn nên cân nhắc để tránh ảnh hưởng đến sức khỏe của các bạn nhỏ. Một dòng nữa mà mình mới chuyển sang sử dụng, mình mới dùng thôi,
Cái này mình mới đặt thử về sợi Len Miu Hàn. Dòng này thì nó cũng giống như kiểu như cốt tông ấy, nhưng mà sợi của nó sẽ nhỏ hơn như cốt tông nha. Sợi nhỏ hơn như cốt tông. Nếu như mà các bạn lên sản phẩm, ví dụ như cùng một màu sắc với nhau, nhưng nếu những bạn đan lên cùng một sản phẩm ấy, thì khi mà lên hàng các bạn sẽ nhận ra, nếu mà các bạn đan hai loại này với nhau thì sẽ nhận ra dòng này sẽ sợi to hơn nên là cái hàng sẽ cao hơn. Mặc dù là mình sử dụng một size kim móc với nhau nhưng mà sợi nó sẽ cao hơn. Khi mà lên sản phẩm hàng sẽ cao hơn. Còn đối với cái dòng Miu Hàn này thì hàng nó sẽ thấp hơn. Mình cũng rất là thích móc cái loại này, mượt, mềm, mịn. Còn một dòng sợi nữa mà cũng được rất nhiều người sử dụng, đấy là sợi tổng hợp, như kiểu là dòng ni lông acrylic. Thì cái dòng đấy có độ bền cao, thích hợp với nhiều loại sản phẩm và màu sắc cũng có rất là đa dạng để các bạn lựa chọn. Và nó sẽ phù hợp cái dòng len đấy thì chỉ phù hợp đối với những cái sản phẩm để làm móc khóa, làm thú bông và làm những cái phụ kiện nhỏ thôi. Bởi vì là cái chất liệu của nó khá là cứng cáp, nên là khi mà đan váy áo thì cảm giác sẽ bị thô, cứng. Thứ hai là về kim móc. Kim móc thì đối với những bạn mới bắt đầu ấy, thì như các bạn đã biết là ở trên kim móc có rất là nhiều size, có ghi size số như thế này, có ghi size số. Thì về dòng kim móc này thì mỗi người có một cách chọn kim móc khác nhau. Như bản thân mình thì đối với mình thấy là những cái bạn mới bắt đầu ấy, thì mình chưa cần phải mua nhiều kim móc. Các bạn cũng không cần là phải mua cả bộ, các bạn chỉ cần mua một vài size thôi. Kim móc thì mình cũng không cần là phải mua kim móc quá đắt tiền khi mà mới bắt đầu, để khi mà nếu như các bạn gọi là ở một cái mức kinh tế vừa phải, và các bạn không muốn là khi mình khi mình đan móc một thời gian nào đấy mình cảm thấy nó không phù hợp, mình có thể bỏ đi, nó không bị phí, thì các bạn có thể sử dụng những cái dòng kim móc như thế này. Kim móc hai đầu, hoặc là những cái dòng kim móc đây, nhưng mà nhược điểm của dòng này mình không thích ở chỗ là cầm nó bao tay. Còn khi các bạn sử dụng kim móc ấy, những bạn mới bắt đầu móc thì các bạn chỉ cần dùng kim móc. Mình ở đây mình có 3 size kim móc mà mình thường hay sử dụng nhất, đấy là size 2.0, size 2.5 và size 3.0. Thì đối với những cái bạn nào mà mới bắt đầu thì các bạn chỉ cần mua kim móc, mua một size thôi, mua một size 2.0 2.0 mm hoặc là size 2.5 mm. Nhưng mình sử dụng móc thú, mình rất là hay dùng cái dòng kim 2.5 mm này. Đây là những dòng con thú mà mình sử dụng dòng 2.5 mm. Nếu mà sử dụng dòng 2.0 mm nó sẽ nhỏ hơn một chút xíu. Kích thước của thú sẽ phụ thuộc vào sợi len, vào size kim móc, kích cỡ của sợi len, phụ thuộc vào cái chát móc nữa. Cho nên là khi mà các bạn mới bắt đầu, các bạn có thể lựa chọn cho mình một kim móc 2.0 thôi. Sau khi mà các bạn móc được một thời gian rồi và các bạn mua thêm những cái dòng sợi khác nữa thì khi đấy các bạn có thể là đầu tư thêm kim móc.
chứ cũng không cần là nhất thiết phải đầu tư cả bộ kính móc rồi sau đấy để lâu không sử dụng thì nó sẽ gây ra hỏng, nó sẽ bị hỏng. Như mình trước kia mình cũng có một bộ kim, cũng là một bộ mà mình rất là ít khi sử dụng, nó bị sau này khi mà mình dùng đến ấy, thì nó bị hỏng mất rồi, nó bị rách cái phần đầu này và nó bung bung ra. Nhưng mà cái đằng kim đấy thì mình lại mua một cái bộ kim móc rẻ tiền thôi. Nhưng mà vì mua mua cả bộ nhưng mà chỉ dùng 1 đến 2 size cho nên là cái phần phần kim còn lại ấy, không dùng đến thì nó bị hỏng rất là phí và nó thành ra đắt. Nhưng các bạn chỉ cần mua 1 2 kim móc mà mình thường hay sử dụng thôi nhé. Những cái dòng 2.0 và dòng 2.5. Như vậy là mình vừa giới thiệu xong với các bạn những dòng len được sử dụng phổ biến và rộng rãi nhất và phù hợp nhất với những cái bạn mới bắt đầu. Bên cạnh đấy thì mình cũng đã giới thiệu với các bạn những cái size kim móc mà các bạn nên đầu tư khi mà bắt đầu tập móc. Chúc các bạn có nhiều niềm vui trong quá trình móc len nhé. Và nếu như các bạn thấy video này hữu ích thì hãy đừng quên cho mình một like, subscribe hoặc là comment dưới video này để ủng hộ mình. Video sau hẹn các bạn, mình sẽ hướng dẫn các bạn những mũi móc cơ bản trong móc len từ bắt đầu cho người mới một cách dễ hiểu và chi tiết nhất. Hẹn gặp lại các bạn.